Chào các bạn, là Thúy đây. Các bạn đã bao giờ nghe đến từ ế chưa? Ế là một từ thường dùng để chỉ những món đồ mà không bán được, những món đồ mà không ai muốn mua. Ví dụ như bánh ế có nghĩa là bánh mà không bán được, bánh mà không ai muốn mua. Ví dụ như hôm nay cửa hàng làm 100 cái bánh nhưng mà chỉ bán được 60 cái bánh. Đó, còn lại 40 cái bánh thì họ sẽ nói là bánh ế. Hoặc những người bán hàng đôi khi họ thường nói rằng hôm nay ế hàng, có nghĩa là hôm nay không bán được nhiều hàng, vẫn còn nhiều sản phẩm. Đó, nhưng mà đôi khi từ ế này cũng được dùng để chỉ người. Bạn thử đoán xem, chỉ ai? Ế còn được dùng để chỉ những phụ nữ ngoài 30 tuổi. Ngoài 30 tuổi có nghĩa là hơn 30 tuổi mà chưa kết hôn thì sẽ bị coi là ế. Hoặc là các bạn gái ngoài 25 tuổi. Ngoài 25 tuổi nghĩa là lớn hơn 25 tuổi. Đó, các bạn gái ngoài 25 tuổi mà chưa có người yêu, chưa có bạn trai thì cũng bị coi là ế. Phụ nữ ế thì thường có rất ít cơ hội để gặp đàn ông tốt. Vì định kiến của người Việt là phụ nữ xấu này, phụ nữ không biết làm việc này, rồi phụ nữ vụng về này. Vụng về giống như là làm hỏng nhiều thứ đó. Theo cái định kiến đó là họ có rất nhiều tính xấu, nên nhiều người không muốn lấy, không muốn yêu họ, không muốn kết hôn với họ. Ngày trước nếu mà có một người đàn ông để ý một chị thì sẽ bị bạn bè hoặc gia đình trách rằng ui giời, đầy con gái không yêu, việc gì phải đi yêu đồ thừa. Hoặc là nó phải có vấn đề gì đó thì nó mới ế. Mặc dù họ chỉ là người ngoài cuộc, họ không hiểu lý do vì sao chị ấy chưa kết hôn mà đã vội vàng gắn lên chị ấy cái từ ế. Đó. Và có thể vì bố mẹ chị ấy bị bệnh nhiều năm nên chị ấy muốn chăm sóc bố mẹ. Hoặc cũng có thể vì chị ấy muốn đạt được một mục tiêu nào đó. Đạt được một mục tiêu nào đó trước khi kết hôn, không biết được. Đó, nên mọi người thấy cái định kiến đó nó rất là ác với phụ nữ Việt Nam, đúng không? Nhưng mà bây giờ thì khác rồi. Ít nhất ở các thành phố lớn thì bây giờ đã khác nhiều rồi. Ngày trước, nhiều chị em phụ nữ cảm thấy khó chịu khi bị ế hoặc khi bị gọi là ế. Nhưng mà bây giờ thì có rất nhiều chị em lựa chọn ế vì họ muốn thoải mái làm tất cả mọi việc mà không vướng bận gia đình, không phải lo cho gia đình. Ý là lo cho gia đình là lo cho chồng và con. Ví dụ như là đi du lịch này, hoặc là dành nhiều thời gian cho bản thân, hoặc là dành nhiều thời gian cho bố mẹ hoặc bạn bè. Cũng có một số chị em chọn ế vì họ sợ là nếu mà lấy chồng thì vào phải một gia đình gia trưởng. Đó thì giống như là lấy cả họ hàng nhà chồng vậy. Mình không nói đùa đâu, nói thật đấy. Ví dụ như là lấy chồng rồi thì phải làm theo tất cả điều mẹ chồng muốn. Hoặc là mỗi khi mà họ hàng tụ tập ăn uống vào những ngày lễ, Tết, giỗ, đó thì họ sẽ phải rửa cả một núi bát đĩa. Đó, hoặc là ví dụ như khi
có một anh chị em họ cần giúp đỡ cái gì đó, mà mặc dù điều kiện của mình không tốt nhưng mà vẫn phải nghe theo lời mẹ chồng giúp đỡ anh chị em họ đó, vì mẹ chồng muốn có tiếng là người tốt đó. Nhưng dù sao thì cũng có một số chị em bị coi là ế, phải chịu rất nhiều áp lực từ bố mẹ và họ hàng, nhất là những ngày lễ Tết, khi tất cả họ hàng cùng nhau tụ tập lại, quây quần lại. Mọi người biết là ngày Tết thì các gia đình ở Việt Nam họ thường họ hàng, gia đình họ thường tụ tập trung lại ăn uống và chúc Tết nhau. Đó, thì trong cái dịp này, những chị em ế sẽ luôn luôn gặp rất nhiều câu hỏi từ họ hàng là năm nay lấy chồng không? Năm nay cho cô chú ăn kẹo nhé. Khi nào có bạn trai? Ôi vân vân rất nhiều, rất mệt. Mệt đến mức mà có một số bạn gái đã rất dũng cảm mặc cái áo này vào ngày Tết. Thay vì mặc quần áo đẹp, váy đẹp thì họ mặc cái áo như thế này để họ hàng không hỏi nhiều. Ngoài ra cũng vì áp lực từ bố mẹ, họ hàng xóm, bạn bè hoặc xã hội xung quanh, nên có một số chị em cũng vội vàng kết hôn mà chưa tìm hiểu kỹ bạn đời của mình. Rồi kết quả là lại ly hôn sau một thời gian ngắn. Rồi cũng lại bị mọi người nói là chị này bỏ chồng, hoặc là chị này ly hôn, hoặc là chị này có vấn đề gì đó nên chồng bỏ, vân vân và vân vân. Thật ra lý do mà mình nói về chuyện này cũng là vì từ một câu chuyện của một người bạn của mình. Đó, em ấy là một người rất tốt. Nhưng mà mình vẫn nhớ em ấy kể chuyện rằng mỗi khi Tết đến là em ấy sẽ không về thăm bà của em ấy. Mặc dù em ấy rất muốn, nhưng mà không thể, vì mỗi khi đi về thăm bà thì sẽ gặp họ hàng, gặp cô chú, rồi mọi người sẽ hỏi là khi nào lấy chồng, vì sao vẫn chưa lấy chồng. Vì em ấy đã hơn 30 tuổi rồi và chưa có bạn trai nữa. Đôi khi vì những câu hỏi vô duyên như vậy mà nó làm phiền không chỉ em ấy mà còn cả bố mẹ của em ấy nữa. Có lẽ vì em ấy cũng không muốn làm cho bố mẹ mình phiền lòng mỗi khi phải nghe họ hàng nhắc nhở là khi nào con gái của mình sẽ lấy chồng. Đó, nên em ấy có lẽ là các dịp Tết gần đây là em ấy không về thăm bà vào ngày Tết. Có thể là về thăm trước hoặc là về thăm sau đó, nhưng mà chắc chắn sẽ không tụ tập cùng ngày với tất cả họ hàng và gia đình của mình. Nói thật thì không thể nào mà nói là mình không cảm thấy buồn cho em ấy được. Tất nhiên là mình cũng thấy buồn chứ. Vì ví dụ một người muốn gặp bà mình, muốn thăm bà mình, muốn chúc Tết bà mình, nhưng mà không thể làm như thế được. Vì đơn giản chỉ vì những câu hỏi vô duyên và những câu nói ác miệng của họ hàng vào ngày đầu tiên của năm mới. Đó, nên em ấy phải tránh đi. Nên khi mình làm cái video này để cho mọi người biết về cái vấn đề đó. Thật ra bởi vì mình đang ở Hội An, nó cũng giống như là một thành phố nhỏ. Tất nhiên nó là thành phố nhỏ, nhưng mà cũng thể coi nó giống như là nông thôn đó. Nên có lẽ mọi người cái định kiến về phụ nữ ế vẫn còn rất là phổ biến. Đó, nên nó hơi khó khăn với phụ nữ ở đây. Nhưng mà khi ở Hà Nội thì mình nghĩ không có vấn đề gì, vì mình cũng từng bị coi là ế mà. Mà thôi, mình làm video này
cũng hy vọng để cho mọi người biết về một vấn đề mà nó vẫn đang xảy ra trong xã hội Việt Nam, để cho mọi người có thể hiểu về những phụ nữ mà bị coi là ế, họ đang phải trải qua những cái gì và họ mạnh mẽ thế nào. Đó. Và vậy đó, nếu chưa biết thì thôi, nhưng mà bây giờ biết rồi. Nên nếu lần sau mà bạn nghe thấy một bà hay một cô hàng xóm nào thì thầm với bạn là chị kia ế, thì bạn nhớ nói lại với bà hoặc cô đó là ế vì quá tử tế nhá. Nói đùa thôi, nói cũng được, không nói cũng được. Nhưng mà biết đâu được, có khi bạn nói như vậy thì sẽ làm cho những người thế hệ già hơn họ sẽ có một cái suy nghĩ khác. Đó, có thể nhiều người nói với họ như vậy thì họ sẽ dần dần thay đổi suy nghĩ. Vậy thôi, cảm ơn mọi người đã xem video này và tạm biệt.